4 giờ tới giờ. 4 giờ tới giờ. Ngày chạy bao xa vậy? Chạy từ đây xuống tới Vinh Thái Nghi Dương. Dạ. Nào hết thì quay về ha. Hết rồi, ớt không em? Dạ ớt luôn. Hết rồi về. Bánh mì hâm nóng gì nó giòn nè. Đúng rồi. Giòn, ăn gì nó ngon. Dạ. Này là bánh chay nè. Dạ. Sáng mấy giờ mình bán vậy? 6 giờ. Bán tới mấy giờ? Bán tới 9 giờ đêm. 9 giờ đêm hả? Này chắc làm lâu hay vậy? Mới 30 năm chứ mấy. Mới có 37 năm cho mấy. 37 năm mà lúc đó bán tới giờ 37 năm đó. Dạ. Tuổi bây giờ nó sát bây giờ đây. Dạ. Ngày bán khoảng bao nhiêu cái? Tùy theo. Là mình có cái nhân là có củ sắn ha. Dạ. Dạ. Qua đây lâu như vậy? Đây 2.000 đấy vậy. À, 26 năm. Vậy lúc trước cũng bán bánh bao này bên... Lúc trước bán bánh bao bán trên kia, lúc đó bán có 500 đồng cái á. À. Để có ngọn đi dài dài nó có như này đó. Dạ. Nhà đi với bóp mình. Thấy mười quá không? Rồi trời. Còn giờ cũng còn nhà bên mở ra. Bên quê bển hả? Quê ngoại là bên đó. Dạ. Gói chiên cũng lâu dữ ha vậy?
Ủa, mấy cái đó chiên cũng lâu dữ ha. Đâu. Khoảng 10 phút không? Này chiên từ từ đó thì nó chín, còn mà chiên nhanh quá thì nó bị Ghét hả? sống. Sống trong hả? Ở trong nó sống mà ở ngoài nó đen. À. Nó ra đều có gì đó nó. Tại vì xe này không biết sao gió nó gió rồi xong gió vô gió quá gió. Không sao tôi để. Cái cô đổ vô rồi. Dạ. Rồi thấy đi, thấy chưa? Còn lâu mới chín được. Chút xíu nó chín, như cái này nó muốn gần chín đây nè, cái này nè, con dòm thấy nè ha, Dạ. nó chở qua đó, vàng vàng đó. Vàng thì chở nha. Trời. Bán này lọc gì? Quay lắm rồi, hồi cấp mà giờ chưa có mùa dịch đó Cưng. À. Hồi chưa mùa dịch rồi đó, ngồi bên cột đèn rồi sau là cái nhà đó mở tiệm rồi cái Dạ, ngồi bên đây rồi ngồi bên đây cái sau người ta bán cái xe này, cái mua cái xe này lên xe bán luôn. À. Cho nó sạch sẽ đó Cưng. Lúc đó là ngồi Lúc trước là ngồi chắc ra nè, cái Cưng thấy nè, gì vớt vô rồi cái cơ gì coi gì đổ nè nha. dạ dạ. Cho con coi kỹ càng đó. Nè. Còn khô ha. Này bán về mấy giờ rồi? Bán 6 giờ 5 giờ mấy là có bánh bán đặng cho mấy người đi làm với học sinh rồi đó. Bây giờ tôi không có học sinh, còn mấy người giấc sáng đi làm hò hay đi làm nó Cưng, cái người 2 cái 4 cái 2 cái 4 cái gì. Dễ ăn ha. 2 cái cũng như còn nóng như này, cái treo thôi ăn. Sáng sớm là chiên rồi, còn có học sinh đi học cái giấc 11 giờ là chiên đầy tủ là sơ qua là hết trơn hết. À, phải chiên vậy mới kịp phải không? Chiên làm chắc là 2 chảo rồi đặng mới kịp có bánh bán này để người ta lại gì kia á. Người ta không có đợi Cưng, tại vì á người ta đi về, người ta đi làm về đó. Rồi cái người ta đâu có đợi, người ta ghép về làm cho con rồi ăn. Phải nhanh gọn lẹ mà được không? Bởi vì Ngày là bán khoảng bao nhiêu cái? khoảng chừng 150 cái. À, nhiều chứ. Rồi, tại vì cái số lượng mà đếm tiền nó Cưng, nhiều khi cho thêm, rồi khi mấy đứa đi, mấy người đi bán cái số rồi cái tội nghiệp cái mua cái cô cho thêm gì đó. Thấy cũng tội nghiệp. Làm phước được phước. Với mấy người đi làm hồ tội nghiệp đi làm đó, cái thấy gì mua 20.000 đó, cái thêm cho người ta ăn cái là 5 cái đó Cưng. Dạ. Cái nào nói cho đàng hoàng. Hay là bộ nắng tật quá vậy? Dạ. Ngày lội sao? Xa mấy cây số luôn Cưng. Dữ à. Vậy
Đây mua áo mua dầm cậu ơi. Không còn trời sao. Cái mình làm khoảng bao lâu à? 4 phút thôi. À, nhanh à. Con làm đó. Đây ghét tôi nè. Tại bánh nhân là phải chờ tôi nướng mới được, cho có nướng sẵn. Bắt đầu. Bọc cái gì rồi. Cái này con thông cảm ăn cái này giùm con nghe. Cái này là bánh nào ạ? Gì được chưa? Sửa lại. Tao không có bỏ gì vô chứ. Tao là tao thuận viên theo ý ổng. Không có chống ông nổi. Mà mệt không? Không, chứ có ngồi cái này thì mệt đó. Tao đổ tao mệt. Tao đổ tao mệt. Tao ra cái bánh tao ra mệt đó. Dạ. Có rồi. Cái tao nói không có mệt. Quen 99.000 em ơi. Cút lưới dụng mấy gà gì ông đó bán có 20 ngàn. Nặng kia tép vô không kêu. Cứ như mình ta có nói sao ấy. Đã nặng rồi kia tép vô. Cứ là mình ta có nói sao rồi, trời trước của mình ta cái dòng chổi không gì. Tại nó bị trúng xuống lắm, bán ghẻ thôi chứ mai mới giờ. Sao rồi?
Này có nước chấm gì không chị? Có muối tiêu. Dạ. Rồi cái bột rau. Em hay cũng Rồi, bỏ vào. Em thấy hình như mình là có trên Grab hả ta? Không. Đúng rồi. Grab Grab Food với Shopee có luôn, View có luôn. dạ có mấy cái đó bán đỡ quá ha. Dạ đúng rồi, nó đỡ với mình Linh động. quảng cáo. anh chồng có thi với em đi. Ăn tiền là cái sốt đó đó ha. Rồi. Để nó mình xài. Xong